cây dồi mình ăn không á, bao nhiêu một cây anh? 60, 50. Tô bình thường, cái đó là tô bình thường hả anh? 3-4 miếng dồi luôn á, chất lượng nha. Hi, xin chào cả nhà, lại là Trinh đây. Rất vui được gặp lại cả nhà trong kênh Trinh Vlog. Cả nhà ơi, hôm nay thì Trinh sẽ dẫn cả nhà đi ăn cháo lòng ở tại Tiền Giang nha. Ở sau lưng Trinh đây là một cái xe cháo lòng của anh Tiến nha. Để mà ra được những cái tô cháo lòng ngon á là anh cũng mất rất là nhiều thời gian để ra được cái dồi nè, cũng như là xương má các kiểu này nọ. Thì hôm nay cả nhà cùng theo chân Trinh để xem cái hành trình anh làm như thế nào và ra được cái tô cháo lòng như thế này nha. Đó, anh đẩy qua đường luôn rồi nè. Rồi, nhìn rất là đầy xe luôn, rất là hấp dẫn luôn. Cái này không có ghim đây để rồi bên đây bớt rồi bay qua bả xuống bớt hàng những cái cháo rồi đó. Cái này là cháo mình để với mấy bên đây. Dạ. Đó sen càng ngoài đó, coi như đem qua đây. Rồi lấy lại thứ ba. Rồi đây đó. Cuốn họng đầy đủ em. Nó xuống bớt nè, bây giờ anh thấy đây qua cái gì. Tiếng nè. Nãy em vô cái hẻm, em thấy cái hẻm. Đây đổ cho lại đây ba. Đây là cái tủ topping cháo lòng của anh Tiến ở Tiền Giang nha mọi người, ở địa chỉ 187 Lê Thị Hồng Gấm. Cô chú Năm đi bãi á. 4 quận, nói chung phường 4 thành phố Mỹ Tho nha. Cháo má. Cháo má. Dạ có loại ngồi. Từ nãy giờ sáng đem hay cho nó có đâu bán tên. Tao nói giờ này cũng đã đúng giờ rồi, mày làm cái gì vậy? Dạ có loại ngồi. Một người bán, 3 người phụ vẫn không kịp. Còn nữa chưa ra. Là 4 người phụ. Có ba bà dạ. Là có mua bà về. Là nhưng mà cô thấy đông quá cô phụ luôn. Chuyên nghiệp. Dạ. Anh một cục này là khoảng hơn ký không anh? Vậy hả? Rồi mình luộc vậy trong bao lâu nó mới chín được cái cục này? Nó chừng nửa tiếng tiếp. Ồ. Là nó cái cục nó cũng to quá trời luôn ha. Đó là đùi đúng không anh? Đùi em. Dạ. Ở đây em thấy là hình như là anh đa phần là làm thịt là thịt đùi thôi đúng không? Có thịt ba rọi hả anh? Dạ. Nó gọi mỡ không em? Vì mỡ quá cho nên là không có làm. Anh làm là dòi đùi. Dạ. Dạ. Thịt cháo nó đã lọc rồi, mình để ăn cái thịt nó nạc xíu đúng không? Ở đây là anh Tiến anh có ngoại nè, phụ bưng về. Nãy giờ ngoại bưng chén tô ra nè cả nhà ơi.
không có múc mà làm một cái qua bỏ quá nhậu quá được tự chạy về. Cái này là dồi hay Dồi gì? ha. Dạ, Rồi chiên. dồi chiên. Bên trong em thấy có ớt với tiêu cũng nhiều ha. À. Dạ. Hai giờ mở cửa. Làm dồi này là chắc phải làm từ sáng sớm á anh. Sáng sớm nè. Mấy giờ là mình chạy để mình làm mấy cái nguyên liệu này anh ha? 4 giờ anh dậy rồi. 4 giờ anh dậy. Dậy đi chợ lấy đồ. Dạ, là coi như mình anh đi chợ anh À. mua đồ cái kiểu. Cái này mình không có cắt trước ở nhà được hả anh? Không em, không ngon. Nó không ngon bằng đem ra tới đây mình mới cắt. Cắt với đồng. Dạ. Cái đó là Cắt họ này cuốn họng. à cuốn họng. Ở cái này mình đang cắt bán tới đâu bán tới đó đây hả? Giờ sắp đầy mâm là mình bán rồi. À, sẵn đầy một mâm luôn. Ra là phải sắp đầy mâm. Dạ. Ở nhà thấy không, anh vừa ra thôi là đã có 4 năm sắp tới chờ mua về có rồi, có ngồi ăn ở tại đây luôn nha. Gan nhìn ngon ha, luộc miếng gan chắc quá anh ha. Dạ. Mỗi thứ là sẵn sẵn vậy đó. Một ít. Giờ sáng luôn bây giờ. Cái màu nó còn hồng ha. Tại mình vớt ngâm để ngâm nước, mình Dạ. để vào tủ đá cho nó ngon gan. Luộc như thế này màu nó sẽ nhìn vậy là nó sẽ ngon hơn hả anh? Rồi. À. Mình thấy có cái chỗ thì màu hơi đen đen là nó không bằng hả sao anh? Dạ. Thịt nạc nhìn ngon Này quá đồ trời. nè em. Dạ. Đùi. Cắt miếng nào miếng thấy to như ăn hủ tiếu luôn. Rồi miếng này cho đáng miếng. Dạ, miếng nào ăn đáng miếng đó. Nhưng mà anh luộc chín hồng đào rồi kìa, Dạ. nên thịt nó sẽ ngọt á. Nghe. Một mâm luôn nè. Thêm lên. Nguyên một mâm. Cái mâm này mọi người hay quay lên nhìn nó rất là hấp dẫn. Dạ ngoài. Rồi, cái xô rau nhìn cũng rất là ngon nha cả nhà. Rau ở đây thì thấy có giá nè. Rồi có rau cái cải này là dưới quê là thấy nhiều lắm. Cả xà lách non. Rồi cái nồi cháo ra. Ủa, ở trong còn có cái phèo anh ha. Bèo là anh để trong đó chứ không có bỏ ngoài đây ha anh. Dạ. Là đủ hết các loại cho anh. À là còn gì nữa anh? Cái đó là cái gì anh ạ? Ôi rồi. Cái đó là cái phần nào của con heo? Cái ruột lớn á. Cái ruột lớn hả? Là cái ruột già đúng không anh? À. Cái Rồi người ta chỉ cùng lắm là 1/3 của mình thôi. Nhưng mà cái ruột lớn này làm nó cực lắm đúng không anh Tiến? Tại vì nó hay bị mùi á. Làm cái này cực lắm. Cái ruột kia thì nó đỡ hơn. Đây mình luộc mình phải để vào tủ em, vớt cho nó nguội á, để vào tủ cho nó hồng, cho nó đẹp. Nói chung là bán lâu năm mới có kinh nghiệm này mình mới biết được. Cháo là anh bỏ ớt sẵn vô vậy luôn ha anh? Đó, thẳng luôn em. À. Rồi lát là mình có bỏ thêm tiêu chứ. Đó. Dạ. Nhìn nồi cháo hấp dẫn quá ha, tiêu. Còn lòng là anh cứ để nóng trên đó xong rồi ra mình mới cắt.
Nhìn miếng giò của anh chắc quá chừng luôn á. Nó có nhiều cái nguyên liệu nào ở trong nhiều. Hành đầu đó em, hành, tỏi, ớt đầy đủ. Có thịt đồ đúng không anh? Tiêu nữa kìa. Đấy, bây giờ bắt đầu anh bán tô cháo đầu tiên nha cả nhà ơi. Khách ngồi coi như là cũng 2-3 bàn. Đó. Gạo mà hình như giống gạo rang đúng không anh? Gạo rang. Anh rang lên xong rồi anh mới nấu. Nghe được cái mùi thơm của gạo rang. Chuẩn nhớ lòng miền Tây thì mình sẽ rang gạo anh nào. Tô bình thường á anh ship là 25. Tô bình thường. Cái đó là tô bình thường hả anh? 3-4 miếng dồi luôn á. Chất lượng nha. Đấy, lòng heo. Cái tô này 25k nha cô chú anh chị. Đó, 2 miếng lòng nữa. Rồi. Đây những tô cháo. Anh cũng nồi cháo luôn. Má rồi. Mới rang cái là em ngồi. Còn ví dụ mà khách ăn bánh quẩy riêng á, thì bánh đó bao nhiêu một cái anh? 7.000 một cái bánh quẩy nữa. Ăn tô cháo 25.000. Rồi thêm cái bánh quẩy nữa là thêm 7.000 nữa nha cả nhà. Vậy tô cháo bình thường với thêm cái má 2 con. Nãy giờ coi như anh ra được 10-15 phút rồi nhưng mà liên tục tay luôn mọi người không nghỉ luôn. Anh Tiến bán đây là tổng cộng bao lâu? 20 năm. 20 năm. Hồi xưa giờ là bán chạy tại chỗ này thôi ha anh? Đẩy đi em, đẩy dạo. À, có đẩy đi bán dạo. Là anh bán ở cái vị trí cố định này là tính ra mấy năm rồi anh? Đến đây là 5 năm rồi. 5. Rồi cái đó cái má heo. Nếu mà ăn một cái má heo riêng là bao nhiêu một cái anh? 35. 35.000 một cái má heo. Để thoát Zalo qua đây. Ngoài ra cái này là 7.000. Ngồi đi anh. Cháu cũng vậy đó. Dạ không sao. Rồi. Cháo của anh là chất lượng lắm luôn nha cả nhà, có huyết nè. Cái mùi giá sụp lên Ừ. Do cái gạo rang này. Ngon đó. cái mùi lòng luôn. Có gừng nữa kìa anh. Ở trong em thấy như cháo anh nấu có gừng nhiều á anh ha. Rồi. Dạ. Rồi. Có thể 2 cỡ. Rồi, Cảm giác cái cháo nó không quá đặc nha, nước nhiều. Đúng rồi, kiểu loãng loãng á, chứ không có đặc.
nãy giờ chị đến sớm lắm nè. Chị chờ ảnh vừa mở ra xong là chị mua về. Này là mua về nhà thôi chứ tiền. Chắc là chị cũng ở gần đây á cho nên là. Dạ gần đây. Dạ hay mua không chị? Mới thấy luôn á. Mới thấy luôn. Chúc chị ăn ngon miệng nha. Rồi. Chị ba vô 4 bịch giá cho chị chưa? Chị để cháu Nguyên đi nha. Hốt rau lên chị ba. Rau lên cắt rau thêm lên. Cắt rau thêm lên chị. Nếu mà một cây dồi mình ăn không á bao nhiêu một cây anh? 60, 50, 70 tùy theo em. Là cái này là có giá tùy theo nhưng mà 60, 50, 70 nha. Cây to, cây nhỏ tùy theo. Để cháu Nguyên ha. Đúng rồi. Cho nên là ai muốn ăn dồi không, thưởng thức cái dồi không thì mình có thể mua riêng được luôn. Cái thịt 4 bịch. Lấy chân ớt. Rồi lấy ớt không có lấy chanh. Cái lòng heo của anh ở đây nhìn rất là non luôn. Ở nhà anh luôn để luôn sẵn trong cái lòng non thì luôn để sẵn trong cái nồi cháo, khi nào mà đến ăn là mới cắt đó. Cho nên là đem ra thì nó hơi nguội nguội là anh cắt ăn liền, cho nên nó sẽ rất là mềm nha. Cái lòng là anh không có để ra ngoài sẵn, đây là lòng non cho nên nó cũng dễ khô á. Đây là bánh quẩy nè, 4 bịch. Đúng rồi, đúng rồi. Ngoài cắt bánh quẩy. Wow. Tính thích bà ba. Em mới vớt thêm một đùm phèo non nữa là cả nhà. Đó, hồi nãy coi như cái mâm anh là cắt cũng đầy luôn á, bây giờ hết rồi đó đây nè. Chuẩn bị cắt tiếp. Ớt chị. Một mình anh đứng bán chính rồi hai bà cô đứng phụ. Dạ. Anh 60. Xong hả? À với 500 nữa này Vinh ơi. Rồi. Cái bà ba phóng cho chổng đi. Phóng cho mấy đứa em chổng đi. Chỉ cái màu Đi lại đợi tiền. Anh không có tiền. Học đều mình. Màu đều ha. À. 60. Kìa ba đổi chưa? Nó không đủ đâu, kìa ba chạy ổng đổi đi. Cái này là anh cắt thêm cái phần mới này cả nhà. Cái phần dồi mới. Chú một tô cháo. Còn giờ để với hả chứ? Mình dòm cái dồi này chắc cũng lâu ha anh, mất thời gian nhiều không anh? Mất thời gian. Dạ.
là em vẫn chạy nhà thấy quay cắt không cắt lại. Dạ, tại hồi Có gì nãy đó tụi thôi. em tới nhưng mà chắc là do hơi trễ. Thì bữa sau có dịp em về lại em quay cảnh anh bắt đầu sơ chế nguyên liệu luôn ha. Cái gì thì em xin số điện thoại Dạ, xong nó bữa lấy sau cái em điện liên thoại lạc. nha. Dạ. Của anh câu cháo bình thường. Naan với dồi. Dạ. Chưa bên này là rồi chỉ rồi. Thì đó chắc gần ký anh hả? 7-8 lạng không? Nhiều cây đó anh bán bao nhiêu? Căn ký em 250 ký. Dạ. Hai đứa em xuống anh làm còn đồ ít đó. Dạ. Mai xuống làm nữa. Thứ bảy từ Việt Nam đến mình. Đây sáng này anh còn là anh còn ngủ anh làm biến thả đồ vô đồ thêm. Ngủ quên nữa. Mệt quá, Rồi không là làm gì. ngủ quên. Ngày nào cũng bán chứ đâu có ngày nghỉ hả anh Rồi Tiến? lúc gần nhà nó cũng bán. Dạ. Gần như ngày xưa em xuống kiếm anh có lần gặp đó anh Anh nghĩ á, đợt này em tính bán sim thôi. tiền lợi rồi. Người ta tới kiếm mình nhiều quá đúng không anh? Dạ. Em thấy là đợt này nhiều người mới quay quá. Giờ mới nào đó bên xe đét cũng quay. 4 người xe 15. Wow. Xe đét xe đó. Các bạn hay quay. Quá trời. Có khách nào mà giống như kiểu là coi anh trên mạng xong rồi tìm đến nơi ăn không anh Tiến? Có em nhiều lắm. Vậy hả? Có khách nào ở Sài Gòn hay các Có kiểu? mới hôm qua này nữa nè. Ở Vậy Sài luôn? Gòn với Long An. Nó coi mấy kênh nó chạy. Dạ. Thì đi phải đi đông. Dạ, đi cũng cũng đông lắm, xe du lịch rồi xuống nữa. Dạ. Có cái chiều có chứ, có điều kiện đó em. Đó, có điều kiện em là đậu đâu luôn á. Giờ hay ra bà kè. Không có là ra bằng nghề đâu. Và bộ vô rồi coi trên mạng đấy. Dạ. Nó nói coi trên mạng. Ta số phải nhiều trên mạng lắm. Chỉ cô nãy đó là cũng mua 4 bịch đó là đổ ở Trà Hộp á. Trà Hộp là nó mua trên trên. Dạ. Nghe nói đâu phường đâu nãy đó phường 10 Có Trà Hộp mà thường nó Cà Lậy rồi đó. Dạ. Cũng xa anh ha. Là có khách nước ngoài vô ăn không anh? Có em. Vậy hả? Vô họ khen dữ không anh? Hả? Họ khen dữ không? Họ ăn thật ok là ngon vậy đó. Dạ. Họ thích ăn cái món dồi của Việt Nam hả anh? À, Mà sao anh không lựa cái dồi nó nhỏ nhỏ giống người ta? làm rồi có chứ làm để bán hơn. Dạ. Em thấy mấy chỗ khác là hay làm cái giò khoảng chừng 2 lóng tay nhỏ thôi nha. Quẹo nha. Dạ. Họ chiên giòn lên cái màu nó sậm cái màu hơn cái dồi ở bên mình. Là nó khác đó hả anh? À, là một cái loại khác nữa. Đây là cứ cắt và rọi đầy mâm khách tới lại thôi. Cái đầu bán hết rồi đó. Dạ. Nhìn cái mâm là thấy hấp dẫn rồi, khách vô nhìn cái mâm là được thấy chất lượng. Nhưng mà mình luộc cái này chắc mình cũng phải canh thời gian chứ đâu có. Khi mình luộc là mình phải vớt ngâm nước. Dạ. Xong rồi vớt ngâm nước mình điện để vô bột đông cho nó làm nó cứng ra. Dạ. Cho nó ngon. Cái dồi lớn cái đó mình luộc bao lâu? Cùng với tỷ cái này nửa tiếng thì cái kia trên 10 phút nữa vậy đó. Để Nó lâu canh lâu à. Nghe kêu đặt cái gì chất ở đâu cho nó Còn gỗ của em ơi. Còn mấy cái gỗ inox nữa. trên cao này luôn. À, để bên đây nữa nè. Gỗ inox đó. Để mấy bên đây nữa. 2 giờ mình dọn ra thì bán thường tầm là trung bình mấy giờ là 8 mình. giờ. Dạ.
Có bữa nào sớm hơn không anh? Có ăn 5 mấy. 5 giờ mấy cũng có luôn. Nhiêu đây thịt, nhiêu đây giò. Ngày nào hết ngày nấy đó. 2 Dạ. 3 tiếng là sạch rồi. Ngày nào Chứ hết. đâu có cái gì mà mình dư lại đúng không À. anh? Dạ. Ngày nào dứt dạ ngày nấy. Dứt dạt ngày đó. Nhưng mà mình bán ở ngoài trời vậy lỡ như trời mưa rồi sao anh chạy chạy bất vô. tiện. Rồi khách ngồi ăn lại cũng bất tiện quá ha. Mưa họ cũng ngồi luôn nữa. Ngồi Vui luôn. lắm. Nói chung là mến và thích là đến ăn thôi Mưa không? nó cũng ngồi luôn nữa, mắc mưa nó ngồi vòng vô đường nè. À, Mắc cái ghế người cầm tô vậy đó. vui anh ha. Mưa thì mặc trời mưa, ăn thì vẫn cứ ăn thôi đúng không? Nắng cũng vậy luôn. Dạ, nắng bữa mưa nào vậy đấy cũng. là bây giờ là ăn có mấy lạnh vậy đó, đổ mồ hôi. Trời ơi, cái nồi cháo nó sôi một trên bếp luôn, nhìn ngon quá trời. Huyết này là huyết heo á anh? Heo nè. Dạ. Rồi nó sôi rồi cả nhà. Sôi anh vớt bọt cả nhà, anh bỏ ra ngoài nha. Ba đi mua bao chị ba. Hay như anh cứ rọi liên tục. Đó. Em thấy cháo bên mình hơi loãng á, lỡ khách ăn đặc là anh phải vớt nhiều hơn hay là sao anh? Có người ta khoái ăn có phố ăn lỏng dữ lắm. À, thích ăn lỏng. Nói chung là do nhu cầu của khách ở đây là Cái đầu mình làm cái đó. dạ chuộng là thích ăn lỏng cho nên anh mới nấu lỏng như vậy. Dạ. Mà lỏng bỏ rau giá rồi vô cái kiểu thì nhìn nó cũng đặc đúng không anh? Quẩy rồi đó. Dạ có quẩy rồi vô nữa. Rồi Ở nhà ơi, bây giờ là khách cứ vô lai rai nha, nãy giờ là coi như cứ ra vô liên tục luôn. Có lá tí tô. Thơm thơm anh hai, chứ giải cảm luôn á. Cái tô là ăn giải cảm. mua đi, 1 ký mang đi. Giờ cái nồi nó mới rồi. Một ngày như vậy là mình lấy khoảng bao nhiêu huyết anh? Đây chắc luôn. 20 kg huyết. Với cái số lượng nhiều như vậy thì chắc mình phải đặt người ta đem tới chứ anh ha. Có là nào. Dạ. Huyết về thì mình có sơ chế sơ qua không anh? Chứ mình rửa muối rửa đồ rồi mới À, cháo xong rồi mới nấu như vậy. lọc luôn là tổng cộng 50.000. Nhậu Cháo của anh có ớt nhiều ha. Ở vô mà không cay. Có rồi đi qua. Mình bỏ nhiều ớt như vậy có cay trong cháo không anh? À, mình để cho nó đẹp hay là sao anh? Coi như là lòng để ra ngoài một xíu, mà nếu mà sợ khô là anh cứ bỏ lại cho nó nóng. Ồ đẹp. Quá trời. Cả nhà ơi, hồi nãy giờ là quay cảnh anh buôn bán với là tâm sự với anh rồi. Bây giờ thì Trinh sẽ ra để order một tô cháo có đầy đủ để ăn thử nha. Anh Tiến ơi, làm cho em một tô nha, có đầy đủ nha anh. Dạ. Tiêu vô. Ôi, cả nhà ơi, đây là cái tô cháo của anh Tiến nha.
Huyết rất là mềm luôn, 2 cục huyết luôn. Có lòng nè, tới 4 miếng dồi, hình như nãy giờ Trinh thấy tô nào cũng 4 miếng dồi hết á. Lòng, có cuốn họng, có thịt nạc. Thịt nạc này anh cắt rất là to luôn nha. Đây. Cháo ở chỗ anh á thì nấu theo kiểu loãng, có gừng nè, có hành lá nè, hành lá. Rồi, để Trinh nêm thử nha. Trinh mời cả nhà cùng ăn với Trinh nha. Ngọt thanh, ngọt từ phần xương ra. Rồi, ở đây có những cái chén nhỏ nè. Ví dụ mình thích chấm thì mình sẽ cho vào đây một ít mắm. Trinh sẽ chấm nha cả nhà, cho nó đậm đà. Rất tươi luôn nha cả nhà, chắc là sẽ rất là cay. Rồi, cho vô một xíu cha quả tắc. Với lại cháo thì Trinh cũng thích ăn cái kiểu là chua chua cả nhà. Trinh sẽ cho vào đây một ít nha. Rồi. Cháo của anh nấu loãng lắm. Nhưng mà cảm giác là ngon nha, tại vì có giá rồi cái kiểu vô nè. Nước nó ngọt lắm cả nhà, ngọt kiểu ngọt thanh từ xương, giống như nãy Trinh có nói ra. Không quá nhiều gia vị. Rồi, ăn cái này trước. Cái dồi anh làm rất là chắc nha, có bì heo rất là nhiều nè. Bì heo là mỡ giòn nè, với lại thịt nè. Đây. Cái dồi này á, cả nhà có thể mua riêng được luôn. Có giá là 50, 60, 70 giống như nãy anh có nói á. Thích ăn không thì mình cứ mua. Thơm cực kỳ luôn. Rất là chắc luôn nha. Chiên lên cho nên cái da ở ngoài nó cũng có cái độ giòn giòn nhẹ. Ngay trúng tiêu ngon quá. Rồi, cháo có cái phần rau diếp cá nè, salad nè. Nãy Trinh thấy có tí tô nữa cả nhà. Giống kiểu cháo miền Tây thường thì sẽ có rau sống lộn xộn. Cháo rất là ngon. Nóng lắm luôn á. Ồ, rất là nóng luôn. Rồi, miếng thịt. Đây là thịt đùi. Nhưng mà anh luộc nó vừa chín tới, cả nhà nhìn thấy không? Nó còn hồng hồng. Miếng thịt anh sắc rất là dày. Rồi, Trinh chấm mắm nha. Để bác lái mua được đem lại ngoài mua này qua. Thịt đó mềm, mọng nước, ngọt. Ngon lắm. 25.000 tô này rất là chất lượng luôn, cả nhà nhiều lắm luôn. Cuốn họng nè, 2-3 miếng luôn. Ba muốn mua giá nữa qua. Không có mua nữa, giá còn nhiều. Ngon quá. Cái giá nó vừa chín tới ngon lắm cả nhà. Nói chung là ăn hợp. Rồi. Đây là lòng heo. Hồi nãy Trinh thấy anh sắc trong những cái tô kia thì cái miếng lòng nó to, nhưng sao cái tô của Trinh miếng lòng nó hơi nhỏ nha. Cắt cho quen tay, cắt lẹ lẹ cả nhà. Mời đi ăn. Ồ. Hay lắm. Thứ nhất, lòng mềm, không bị đắng và không có mùi hôi luôn. Lòng non đúng hiệu luôn. Đây gan nè. Gan này nãy anh nói là luộc cũng kỳ công lắm á. Luộc xong lấy ra vớt rồi rửa qua nước gì đó rồi bỏ vô tủ lạnh rồi phải để cho nên cái miếng gan nó cứng. Tôi bịch cháo vô cho chị đi. Ngon quá. Nổi một tô chỉ được một miếng thôi cả nhà. Chắc lắm luôn miếng gan á. Không có bị mùi mà cái hậu nó thơm. Ngon quá à. Quê mình luôn á, đây là quê của Trinh luôn nè. Nhưng mà Trinh đây là lần đầu tiên Trinh ăn chỗ anh Tiến luôn. Hồi xưa đi học xong rồi lên Sài Gòn đi học luôn chứ đâu có đi vòng vòng ở thành phố Mỹ Tho đâu, cho nên là đâu có biết được những cái điểm ăn này đâu. Lần này quay trở lại về quê hương xong rồi review qua quán của quê hương, món của quê hương. Nào, Trinh hứa là nếu có dịp về quê Trinh sẽ ghé ủng hộ anh Tiến nữa, bởi vì nó ngon quá. Là cái cung dầu này cũng dễ nè, ví dụ về Trinh chở gia đình Trinh theo đi lên đây ăn hoặc là mua về cũng tiện. Bây giờ Trinh sẽ ăn tới cái phần huyết nha. Nhưng mà huyết ở đây anh cho nhiều lắm luôn á cả nhà, cho tới 2 cục luôn nè.
huyết không bị mùi nha cả nhà, rất là, nói chung là nó mềm tan chảy trong họng luôn á, trong miệng của mình luôn à. Thấy không, cái huyết nó có rễ tre luôn nè, không phải mà để được cái miếng huyết rễ tre như thế này đâu phải kỳ công lắm á, thường là một là huyết chắc luôn, nhưng mà huyết của anh có cái rễ tre này cả nhà thấy không, là nó sẽ có cái độ xốp và nó sẽ có mọng nước ở trong. Ăn thứ nhất là nó sẽ giòn giòn, nó sẽ mọng nước và nó sẽ ngon nè. Huyết này người ta gọi là huyết rễ tre, kỳ công lắm mới làm ra được cái huyết này nè cả nhà, ngon quá. Hả? Cái này là hình như thịt của má heo á cả nhà, anh lọc ra nè, thịt má heo mà nguyên miếng bự luôn, ngọt quá trời. Cái nồi cháo của anh cực kỳ ngọt luôn, lỡn thôi nhưng mà ăn rất ngon nha. Đặc biệt là cái cháo nó rất là thơm, thơm cái mùi gạo rang á.